Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series hành trình 6 hơi thở cuối, tập 8. Tái sinh, Bồ Tát và Tuleku, sự thật. Ít ai nói. Trong tập trước, giấc mơ đã được nhìn như một trung ấm thu nhỏ, nơi tâm vận hành, mà không cần thân xác. Tin trong mơ được xem là một cách rèn luyện để tin trong cái chết. Tập cuối của series sẽ khép lại hành trình bằng những câu hỏi lớn nhất. Tái sinh, Bồ Tát và Tulku. Những khái niệm quen thuộc, nhưng thường bị hiểu sai nhiều nhất trong Phật Pháp Tây Tạng. Khi nói đến cái chết trong Phật Pháp Tây Tạng, hầu như không thể tránh khỏi những câu hỏi về tái sinh. Sau trung ấm là gì? Có trở lại làm người không? Có được chọn nơi sinh ra không? Và những khái niệm như Bồ Tát hay Tulku thực sự mang ý nghĩa gì? Đây là những chủ đề quen thuộc, nhưng cũng là nơi dễ bị hiểu sai nhất. Geshe Georges Dreyfus, học giả Phật Pháp Tây Tạng, đồng thời là tu sĩ đã hoàn tất chương trình đào tạo tu viện khắt khe và đạt học vị Geshe, học vị cao nhất trong hệ thống giáo dục tu viện Tây Tạng. Ông không né tránh niềm tin truyền thống, nhưng cũng không cổ vũ cách hiểu đơn giản hay lý tưởng hóa. Trước hết là tái sinh. Trong cách nói đời thường, tái sinh thường được hiểu như một sự đầu thai. Chết ở đây, rồi sang một nơi khác, bắt đầu một cuộc đời mới, gần giống như thầy áo. Nhưng Geshe Georges Dreyfus nhấn mạnh rằng, trong Phật Pháp Tây Tạng, tái sinh không phải là sự di chuyển của một linh hồn cố định. Không có một cái tôi bất biến đi từ đời này sang đời khác. Thứ tiếp nối là dòng tâm thức, mang theo những khuynh hướng, thói quen và nghiệp lực đã tích lũy. Ông từng nói, đại ý, không có ai tái sinh, chỉ có tiến trình tiếp diễn. Câu nói này dễ gây bối rối nếu nghe lần đầu, nhưng nó phản ánh đúng tinh thần cốt lõi của Phật Pháp. Không có một thực thể thường hạng đứng sau các kinh nghiệm. Một câu hỏi thường gặp là, có chọn được tái sinh hay không? Geshe Georges Dreyfus trả lời rất thận trọng. Theo ông, trong phần lớn trường hợp, tái sinh không phải là sự lựa chọn có ý thức. Nó diễn ra dựa trên lục nghiệp và thói quen tâm, giống như cách một giấc mơ hình thành khi ngủ. Tuy nhiên, trong truyền thống Phật Pháp Tây Tạng có nói đến những trường hợp đặc biệt, nơi các hành giả tu tập rất sâu, có khả năng hướng dòng tái sinh. Nhưng ông nhấn mạnh rằng đây không phải là điều phổ biến và càng không phải là điều nên lãng mạn hóa. Việc nhấn mạnh quá mức vào chọn nơi tái sinh dễ khiến người ta quên mất điều quan trọng hơn, cách sống ngay trong đời này. Từ đây, câu chuyện dẫn sang khái niệm Bồ Tát. Trong cách hiểu phổ biến, Bồ Tát thường được xem là những vị đã giác ngộ nhưng trì hoãn sự giải thoát để quay lại cứu người. Cách diễn đạt này dễ gây hiểu lầm rằng Bồ Tát là những cá nhân siêu phàm, tự nguyện ở lại vòng sinh tử. Geshe Georges Dreyfus giải thích rằng, trong Phật Pháp Tây Tạng, Bồ Tát trước hết là một con đường tu tập, không phải là một danh hiệu trang trí. Bồ Tát nghĩa là giác hữu tình, tức là người đang hướng đến giác ngộ, với động lực chính là lợi ích của chúng sinh. Điều cốt lõi không nằm ở việc ở lại hay đi tiếp, mà nằm ở động lực của tâm. Geshe Georges Dreyfus từng nói một câu rất đáng suy ngẫm. Không phải Bồ Tát từ chối giác ngộ, mà là họ không còn đặt giác ngộ cá nhân lên trên hết. Khi cái tôi dần mở đi, thì câu hỏi tôi giải thoát hay tôi ở lại cũng không còn mang ý nghĩa như ban đầu. Từ góc nhìn này, Bồ Tát không phải là một hình ảnh lý tưởng hóa, mà là kết quả tự nhiên của quá trình tu tập làm tan rã sự bám chấp vào bản thân. Tiếp theo là khái niệm Tulku, một thuật ngữ tiếng Tây Tạng, thường được dịch là hóa thân tái sinh. Trong mắt nhiều người bên ngoài, Tulku là những vị tái sinh được tìm kiếm, tôn vinh và mặc nhiên xem là giác ngộ. Điều này tạo ra không ít hiểu lầm. Geshe Georges Dreyfus nói rất rõ rằng, không phải mọi Tulku đều là bậc giác ngộ. Tulku là kết quả của một truyền thống nhận diện sự tiếp nối của dòng tu tập, không phải là sự bảo đảm về mức độ chứng ngộ. Có những Tulku là hành giả rất cao.
Cũng có những Tulku chỉ đơn giản là người tiếp nối một dòng truyền thừa và cần tiếp tục tu học như bao người khác. Geshe Georges Dreyfus nhấn mạnh một điểm quan trọng. Việc lý tưởng hóa Tulku có thể gây hại cho cả người được gọi là Tulku lẫn cộng đồng xung quanh. Nếu gán cho một con người quá nhiều kỳ vọng, người đó dễ bị tách khỏi thực tế tu tập. Phật Pháp Tây Tạng, ở cốt lõi, không khuyến khích việc tôn sùng cá nhân, mà khuyến khích trí tuệ và sự thực hành chân thật. Khi nhìn lại toàn bộ hành trình, từ cái chết, trung âm, mong du tỉnh thức, đến tái sinh, Bồ Tát và Tulku, Geshe Georges Dreyfus luôn quay về một điểm chung. Ông không khuyến khích người nghe chạy theo những câu hỏi siêu hình, mà mời gọi họ quan sát tâm ngay trong đời sống hiện tại. Tái sinh không phải là chuyện của tương lai xa. Trung ấm không chỉ nằm sau cái chết. Giấc mơ, thói quen, phản xạ, cách tâm đối diện với sợ hãi, tất cả đều đang diễn ra ngay bây giờ. Geshe Georges Dreyfus từng nói đại ý, nếu không hiểu tâm trong đời này thì rất khó hiểu điều gì sẽ xảy ra sau khi chết. Câu nói ấy cũng có thể xem là lời kết cho toàn bộ series. Hành trình sau hơi thở cuối không nhằm đưa ra câu trả lời chắc chắn cho những gì xảy ra sau cái chết. Phật Pháp Tây Tạng cũng không hứa hẹn sự an ủi rẻ tiền. Điều mà hành trình này gọi mở là một hướng nhìn khác. Cái chết không tách rời khỏi cách sống, và những gì diễn ra sau hơi thở cuối chỉ là sự tiếp nối của những gì đã được nuôi dưỡng từ trước đó. Khi hiểu như vậy, câu hỏi không còn là sau khi chết sẽ đi đâu, mà là ngay lúc này, tâm đang đi về đâu. Và đó có lẽ là câu hỏi quan trọng nhất mà Phật Pháp Tây Tạng muốn mọi người tự đối diện. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.